Nếu bạn theo dõi kênh thường xuyên chắc hẳn cũng đã biết, ở các phần trước trong chuỗi series Camera ghi lại những điều kỳ lạ, mình đã có giới thiệu đến một vài video có liên quan đến các phản ứng kỳ lạ của những chú chó. Ở đoạn video này cũng vậy, những phản ứng kỳ lạ của chú chó này làm cho người khó tin cũng không thể không đặt lại câu hỏi, liệu điều đó có thật không? Đơn giản vì chó không biết làm trò, và nhắc là theo nhiều người tin rằng chúng có thể nhìn thấy được những thứ mà con người không thể. Sarah, một cô gái trẻ vừa dọn đến ngôi nhà mới, nhưng theo lời cô ấy nói thì mình đã nhận thấy những điều khó giải thích ngay từ những ngày đầu dọn vào đây. Về sau đến lượt con chó của cô, như thể nó cũng cảm nhận được có điều gì đó không bình thường đang hiện diện trong ngôi nhà này. Và những biểu hiện rõ nhất của nó chỉ xảy ra ở bên trong một căn phòng nhất định mà thôi. Một hôm nọ, đột nhiên con chó không chịu đi vào hành lang, điều mà trước đây chưa từng xảy ra. Quá ngạc nhiên, Sarah đã dùng điện thoại cá nhân ghi lại cảnh tượng đó, và những gì camera của cô bắt được không phải là điều ngẫu nhiên. Xem nha. He just keeps staring down the hall like he sees someone. What was that? Có thể xem đến đây, bạn sẽ thắc mắc, mình đâu thấy gì, tại sao con chó lại phản ứng? Đơn giản vì thứ đó ẩn trong bóng tối, nên bạn không nhìn thấy cũng là điều bình thường. Và khi ta tăng độ sáng lên một chút, bạn sẽ nhận ra sự phản ứng của con chó là có cơ sở. Bên kia hành lang xuất hiện một thứ gì đó khó mà có thể xác định được nó là gì. Và cho dù thứ đó có là gì đi nữa, nó cũng đã di chuyển từ bên trong căn phòng ra ngoài hành lang. Sarah nói, trong thời gian thực mình cũng không thể nhìn thấy thứ kỳ lạ kia. Những gì cô có thể thấy chỉ là sự phản ứng của con chó. Vậy từ góc nhìn của bạn thì sao? Bạn có nghĩ phản ứng bất thường của con chó này chỉ đơn giản là do bản năng và các yếu tố môi trường quen thuộc? Hay thật sự đã có một điều gì đó trong căn phòng kia mà mắt con người không nhìn thấy, nhưng con chó thì lại cảm nhận được rất rõ? Những cảnh quay đặc biệt sau đây được ghi lại vào năm 1992 và đã được chia sẻ lên Internet bởi một người đàn ông có tên là Adam Mawson. Ông cho biết ngôi nhà của mình đã và đang có những hoạt động kỳ lạ không thể giải thích xảy ra với cường độ thường xuyên. Ông còn nói thêm, mình không phải dạng người hay tin vào những điều vớ vẩn, nhưng sau 5 tháng ở trong ngôi nhà kỳ lạ này, không tin, ông cũng không biết phải giải thích như thế nào về các hiện tượng sự việc đã xảy ra với gia đình mình. Và để có thể tìm hiểu chi tiết hơn về các hiện tượng ấy, ông Adam bắt đầu dùng máy quay để có thể bắt được những sự kiện đó. Yeah, that's it. What the fuck was that? Lúc này họ có đặt nhiều máy quay trong mỗi căn phòng của ngôi nhà và để luôn ở đó cho chúng hoạt động trong vài giờ. Đến khi kiểm tra lại các cảnh quay, đa phần trong số chúng đều không có gì bất thường. Nhưng riêng góc quay ở trên cầu thang, họ có nghe thấy điều này trên camera. Ông Adam cho biết khi đó trong nhà chỉ có mình ông, và dĩ nhiên những tiếng chân như đang chạy lên hoặc cũng có thể là đang chạy xuống cầu thang kia không phải của ông. Dù là chạy lên hay chạy xuống thì camera cũng không bắt được hình dáng nào hay một thứ gì có thể tạo ra những tiếng bước chân dồn dập đó. Chưa hết, một ngày khác, bên trong những bức tường của ngôi nhà lại vang ra những tiếng đập thình thịch như thế này. Yeah, that's it. What the fuck was that? I don't know, but it was f***ing close. Close.
You won't get out. I've got it on. Stand over there. Những âm thanh dồn dập như thể đang có ai đó bị nhốt bên trong và không thể tự mình ra được. Thậm chí có khi máy quay của họ còn bắt được những âm thanh không xác định khác, giống như giọng nói thì thầm của ai đó. Camera's shaking. Điều khiến gia đình họ lạnh sống lưng nhất là vào một đêm nọ, máy quay của họ đã vô tình bắt được một cảnh tượng mà không ai trong gia đình có thể tưởng tượng ra. Không thể khẳng định chính xác đó là gì, nhưng sự linh hoạt và hình thù không mấy bình thường của thứ đó đã cho thấy rằng nó không phải là một hiện tượng của tự nhiên. Ban đầu nó không di chuyển, như thể đang ngồi trên cái ghế kia. Một lúc sau thì ta có thể thấy nó cao hơn hình dạng ban đầu, giống như lúc này nó vừa đứng lên và rồi chậm rãi di chuyển qua lại cho đến khi không còn thấy nó nữa. Sau những gì xảy ra, ông Adam đã có tìm hiểu về ngôi nhà và biết được nó đã có một quá khứ không mấy tốt đẹp. Đầu tiên, ngôi nhà này được xây cất trên một nghĩa trang cũ. Điều thứ hai, vào năm 1940, bên cạnh nó là một nhà máy len không may đã gặp một sự cố khiến cho hàng chục người không thể thoát ra được. Sau khi biết được quá khứ, việc bác bỏ những đoạn video này trở nên khó khăn hơn. Và ông Adam từng nói rằng mình sẽ thực hiện một cuốn phim tài liệu về các hiện tượng này, nhưng không rõ vì sao đến bây giờ câu nói đó giống như một lời hứa chưa thực hiện. Và tuy các cánh quay của ông Adam đã cung cấp các chi tiết khá rõ ràng, nhưng cũng tương tự như các trường hợp không thể giải thích khác, có người tin, có người không. Vậy còn bạn thì sao? Bạn có cho rằng những cánh quay được ghi lại vào năm 1992 này chỉ là các hiện tượng vật lý xảy ra tự nhiên trong một ngôi nhà lâu đời, bị máy quay ghi lại theo cách gây hiểu lầm, hay quá khứ đặc biệt của ngôi nhà kết hợp với những gì được ghi lại trên camera đã tạo ra những chuỗi dấu hiệu mà đến nay vẫn chưa thể giải thích một cách trọn vẹn? What was that, sir? That's not human! That's not human! Đó là một đoạn ghi âm kỳ lạ đã gọi đến 911 và được cho là một câu chuyện đã từng xảy ra trong thời gian thực. Dường như có một ai đó đã chạm trán với một thứ gì đó mà anh ta nói rằng đó không phải con người. Thời gian chính xác xảy ra sự việc này là cuối tháng 7 năm 2021 lúc 11 giờ đêm. Sau cuộc gọi, cảnh sát đã truy và đã xác định được vị trí là ở quận Pender, Bắc Carolina. Cho đến hiện tại, cuộc gọi được ghi âm này vẫn chưa có manh mối hay có ai phản biện về tính xác thực của nó.
Nên ngay thời điểm kênh ra video này, mọi chuyện vẫn trong vòng bí ẩn chưa có lời giải. Xem nha. Henry County 911. What's the address of your emergency? I'm driving on 210. I just crossed the Black River, and I thought I saw a guy standing on the side of the road bleeding. Okay, where are you at, sir? I'm on 210. I just crossed the Black River. I'm heading towards 53 East. I just passed Patriots Watch. Okay, so you're over near Morse Creek? Yes. Okay. And did you saw a man standing on the side of the road? What the? What was that, sir? That's not human! That's not human! Sir, are you okay, sir? There's something in the back of my truck! Okay, what's in the road? No, it's not in the road, it's in my truck! In the bed! There's something in the bed of your truck? Yes, ma'am, I just turned on my bed lights for my truck and there's something in my bed. Okay, sir, when you say something, what do you mean? I just knocked it off of the bed of my truck and went over my roof. Okay, what was it? Bạn cần nhớ là cuộc gọi này đã được xác minh bởi cảnh sát khi nó được gọi đến 911. Tuy nhiên, không có nghĩa là sự việc được tường thuật lại bởi người đàn ông kia cũng được xác minh. Theo lời kể của người đàn ông, mình có nhìn thấy một người trông giống như đang gặp chuyện gì đó đứng bên vệ đường. Và ngay sau đó từ hư không, một hình dáng người kỳ lạ đột ngột xuất hiện. Dường như vẻ bề ngoài của người đó không bình thường. Đôi mắt trũng sâu, mũi và tai như thể cũng không có, đã nhảy lên thùng xe của người đàn ông kia và đang áp sát mặt vào kính sau. Ngay khi nhìn thấy, người đàn ông trong xe đã phanh gấp, khiến cho dáng người bất thường kia bay qua cabin, rơi xuống đường, đứng dậy và chạy nhanh vào khu rừng bên cạnh. Một kênh YouTube có tên là Carolina Case Files đã xác nhận báo cáo này với cảnh sát trưởng quận Bender có tên là Cutler. About 11 o'clock p.m. that evening, a call came into our 911 dispatch of an individual standing on the side of the road, and it appeared to be bleeding. Now, he stated he was traveling 55 or 60 mile an hour, so I can see how traveling at that speed in the dark, it would be difficult to exactly identify what he saw. But he stated that it looked like a human being standing there with streaks of blood coming down. It is very hard to listen to that call, to that 911 tape, without becoming somewhat unnerved. It actually bothered me the first time that I heard it. Trên thực tế thì vẫn chưa có nguồn thông tin chính thống nào xác minh những gì người đàn ông kia đã nhìn thấy gì. Nhưng bạn hãy nhớ rằng anh ta vẫn giữ máy với nhân viên an ninh trực máy 911 khi tấp xe vào lề để gặp cảnh sát trưởng của quận Bender. Và có thêm một chi tiết khá bất ngờ là người đàn ông kia không hề bị bắt hay bị kết tội vì báo cáo sai sự thật. Như mình đã nói trên, đến bây giờ câu chuyện vẫn còn đó, vẫn giữ một bí ẩn chưa ai dám khẳng định đó có thật hay chỉ là một trò đùa để kết tội người đàn ông kia. Cũng theo lời cảnh sát trưởng Cutler, những người dân sống trong khu vực đó vẫn thường xuyên báo cáo về những điều kỳ lạ tương tự. For years, the residents and people out there in the Curry area near the battlefield have reported seeing things and hearing things that they couldn't exactly understand. Với nhiều người thì câu chuyện trên vẫn còn mơ hồ, nghe như trong các bộ phim viễn tưởng. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Bao nhiêu phần trăm bạn tin vào câu chuyện này? Các nhân viên đang làm việc tại cửa hàng giày thời trang Rock City Kicks ở Arkansas nói rằng họ đã được chứng kiến không ít những sự kiện kỳ lạ, không rõ nguyên nhân, xảy ra thường xuyên ở đây. Nhưng gần đây có vẻ như chúng trở nên mạnh bạo hơn.
Khi đó cánh cửa nhà kho đột ngột đóng mạnh lại, tạo ra một âm thanh lớn, khiến một người nhân viên đứng gần đó giật mình. Và như một phản ứng tự nhiên, anh ta đi tới nhìn quanh kiểm tra, nhưng cũng không phát hiện ra điều gì bất thường. Một vài ngày sau, những sự việc không thể giải thích tương tự lại xảy ra. Và lần này, dường như nó đang nhắm đến một nhân viên. Vì khi anh ta định làm điều này, thì... Lúc này một nhân viên đang hỗ trợ một vị khách hàng tìm một đôi giày ưng ý, thì bất ngờ một chiếc giày khác trên kệ sau lưng anh ta đột nhiên rơi xuống và lăn ra ngay cạnh người nhân viên đang đứng. Ngay khi nhận thấy điều bất thường, anh ta có hơi lưỡng lự nhưng vẫn quyết định nhặt nó lên. Còn chưa kịp chạm vào chiếc giày, đột nhiên nó lại... Như thể chiếc giày chờ đúng lúc, đúng thời điểm người nhân viên đưa tay ra, nó đã nhanh chóng di chuyển ra nơi khác vậy. Sự việc xảy ra bất ngờ khiến người nhân viên lẫn vị khách kia bỏ chạy ngay lập tức. Nhưng không phải ai cũng tin vào các video này. Họ đoán rằng vì một lý do nào đó, có thể chính các nhân viên làm việc ở đây đã bày ra những trò nghịch ngợm, giống như đó chỉ là những trò chơi khăm lẫn nhau. Cũng có thể mục đích của họ rõ ràng hơn, để tạo tiếng vang trên các trang mạng xã hội, làm cho nhiều người biết đến cửa hàng. Từ đó họ sẽ bán được nhiều sản phẩm hơn. Bên cạnh đó cũng có không ít người tin vào những gì đã xảy ra. Họ đoán rằng có thể nơi đó trong quá khứ đã từng xảy ra một sự kiện gì đó không may, để bây giờ những hiện tượng không thể giải thích này xảy ra như vậy. Thực tế đó chỉ là những giả thuyết mà người xem đưa ra. Vậy còn bạn nghĩ sao? Bạn có nghĩ những gì xảy ra chỉ là một trò đùa, một sự việc được dàn xếp trước, hay thật sự có một điều gì đó trong cửa hàng này đang âm thầm tạo ra những tình huống khiến cho các nhân viên và khách hàng không thể lường trước? Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.